quý vị vẫn giữ làn sóng của chúng tôi trở lại phần 2 trong chương trình hôm nay. Thì như quý vị thấy rằng là bà Michelle Steele có mặt ở đây để muốn thư chuyện cùng với quý khán giả của đài IBC. Như là quý vị thấy phần 1 là bà luôn luôn là lúc nào cũng là tranh đấu nhân quyền cho những nước yếu, nhất là Việt Nam. Thì tụi anh cũng rất là đồng cảm, là tại vì với một người trẻ ở đây, lớn lên sinh trưởng ở đây, và như là dân biểu trí tạ cũng vậy, chúng tôi luôn luôn là lúc nào cũng ở nơi nào mà có những cái, nhất là mỗi lần mà anh em chúng tôi mà đi xuống đường á, là chống những cái mỗi lần Việt Cộng qua đây là anh em chúng tôi lúc nào cũng luôn luôn là làm sao mình giống lên cái tiếng nói, đưa tới cho thế giới biết, bên ngoài biết rằng là nước Việt Nam chúng tôi cần nhân quyền, cần những cái cần dân chủ tại quê nhà. Cho nên đó là ngày hôm nay á, thì tụi anh rất là xúc động khi nghe bà Michelle Steele nói là làm sao mình cũng, mặc dù bà ở đây nhưng mà lúc nào bà cũng dõi theo những cái người Việt Nam mình sống như thế nào trong nước, thế nào. Đó là cái mà tụi anh thấy rằng là cái chuyện đó dân biểu trí tạ làm á, thì mình thấy cũng rất là bình thường, tại vì là người Việt Nam. Chúng tôi thấy rằng là rất là bình thường, đó là người Việt Nam. Còn đằng đây là một người mà không phải cùng dòng máu người Việt của mình, mà lúc nào luôn luôn cũng nghĩ tới nước Việt Nam. Đó là tụi anh cũng cảm thấy mình có một chút gì đó hơi xúc động một chút xíu, phải không? Yeah, so I like to translate what she just said, that she really thankful for what you did for the Vietnamese American community, because if I'm a Vietnamese, if I always fight for human rights, but you're not a Vietnamese, but you always stand up for the Vietnamese community here to fight against human rights violation in Vietnam. You stand up to fight against communism. So that means a lot to her. That means a lot to the community. And as I know that you've been doing that for the last 20 years, you always fight for, you stand up for human rights, and you put a lot of pressure on the Biden administration. You just want to make sure that, U.S. government continue to put the pressure on the Vietnamese Communist government. U.S. government continue to put the pressure on the Chinese Communist government. So she feel really thankful for what you done. Thank you so much. You know what? My both parents fled from North Korea from communism, and I've been hearing about that how awful they are, and then how they really abuse people. But China, I just told you that I'm on Select Committee on China, but I'm on Executive Commission on China. That's bicameral, so senators and Congress together, this is a commission that we work together about human rights violations. Awful things happens in China. They are just, they're just not harassing and abuse Uyghurs, Muslims, minority communities, Christians, you name it. What happened is, before these innocent people put it into prison, they check their organs, that how healthy their bodies are, and then suddenly one day you get called out and you go to the doctor's office and suddenly you have one of your organs been missing. You know what? We don't hear that from Vietnamese government because it's so closed government, but we don't know what's happening in Vietnam, that we really have to watch out. We really have to speak up, make sure that this has to be stopped. But China, it's not just they try to attack other countries, but they are doing awful job for human rights violations. I mean, that's just unheard of. On the top of that, they want to expand Taiwan. It goes what? South Korea, Japan, Philippines, Vietnam. Where are they going to stop? Our defense line is going to be changed. So we really have to work together. Last August, President Biden, Korean President Yoon, and then Japanese Prime Minister Kishida, all three met together. This is a really good sign, because three countries have to stay strong. It's going to protect not just Taiwan, but Vietnam too. So we are working very hard, make sure that
they're not gonna attack Taiwan first. They're watching it, and they got so close to Russia after Russia attacked Ukraine. This is the whole world matters, that you know what, we have to have a strong defense and we have to protect our allies. Thưa tất cả quý vị, bà dân biểu Michelle Steele cho biết rằng bà rất là quan tâm tới những cái tình trạng mà vi phạm nhân quyền một cách rất là thô bạo tại Việt Nam và cả tại Trung Cộng. Về phía Trung Cộng chúng ta cũng biết được bà có đề cập tới các thành viên trong môn phái Pháp Luân Công đã bị nhà cầm quyền cộng sản Trung Cộng để mà mổ mà lấy nội tạng, cũng như người Uyghur, tức là người Duy Ngô Nhị tại Tân Cương Hồi giáo đã bị đàn áp một cách rất là thô bạo, đã bị bắt bớ, cũng như là những cái việc mà bắt bớ hay là giam cầm không xét xử của nhà cầm quyền cộng sản Việt Nam trong thời gian qua, đó là bà rất là quan tâm. Và bà rất là quan tâm về cái sự bành trướng thế lực của Trung Cộng đã liên quan tới những vấn đề an ninh của các quốc gia trong vùng. Và chúng ta thấy được trong thời gian qua đó, bà có đề cập tới những cái cuộc gặp gỡ giữa ba lãnh đạo của ba quốc gia Hoa Kỳ, Việt Nam cũng như là Nhật Bản đó, thì bà thấy đó là những cái khởi đầu cho những cái chiến lược để mà đưa ra để mà ngăn chặn cái sự bành trướng thế lực của Trung Quốc tại vùng Á Châu Thái Bình Dương. Dạ vâng, như vậy thì trong những cái năm tới đó thưa anh, thì bà Michelle Steele có một cái dự luật gì hay là một cái gì để cho Hoa Kỳ để mình giải quyết được cái vấn đề này hay không, hay là? So she asked that you have any bill for next year to help Vietnamese community here regarding to continue to fight for human rights and democracy. Well, Vietnamese American community is one of the patriotic community ever. So I am so honored to work with Vietnamese community. And you said 20 years, but actually more than 30 years that I've been in Vietnamese community, right. and I've been seeing a lot of people that they are growing up and they are really staying inside of the mainstream, and I'm very proud of them. So I am so lucky to work. Next year, I'm going to have more meetings, so I have to listen from Vietnamese American community that what I have to do, because I'm doing whatever I can right now. But you know what? I'm not the expert. You are the expert. What you hear, what you actually, the stories that when you hear from the families from Vietnam, then you know what? We can work together and we're going to stop Vietnamese human rights violations. Vietnamese government tried to erase all the history. We really have to remember, and our kids have to remember. I'm just asking community to work with me, and we're going to move forward. Và dân biểu Michelle Steele cho biết rằng thật ra là bà đã sinh hoạt gắn liền với cộng đồng Việt của chúng ta trong 3 thập niên qua, và lúc nào bà cũng muốn lắng nghe những nguyện vọng, tâm tư của chính những thành viên trong cộng đồng, bởi vì bà đại diện một cái khu vực mà rất đông thành viên trong tập thể người Việt tị nạn của chúng ta, và bà rất là muốn các thành viên trong cộng đồng chúng ta sẽ tiếp tục chia sẻ những nguyện vọng, những tâm tư để mà bà có thể hiểu, để bà tiếp tục bà tranh đấu. Và cái việc bà tranh đấu là bà sẽ tranh đấu, bà sẽ tạo áp lực, tiếp tục tạo áp lực lên nhà cầm quyền cộng sản Việt Nam về những cái vấn đề liên quan tới nhân quyền cũng như là tù nhân lương tâm. Dạ thưa, cảm ơn dân biểu trí tạ rất là nhiều. Cho tụi anh đặt một câu hỏi như vậy, nếu mà trong tương lai có những người giống như là những người mà nhà đấu tranh trong nước thì họ muốn gửi những cái tiếng nói ra đây để họ muốn nhắn nhủ, thì làm sao để mình có thể contact được để cho bà Michelle Steele để hỗ trợ họ? So she asking that how can you help the Vietnamese activists in Vietnam who voice their concerns regarding human rights violation? Well, that's the reason that we met U.S. Ambassador Napper, and we relay the messages, and we keep pressing actually Biden administration that what they have to do, and then we are sending a letter out to Vietnamese government that we are watching it. And we introduced a lot of resolutions, make sure that we're going to work together. But at the same time,
we have to help Vietnamese American community here. So we are lowering taxes. I want to make sure that, you know, they like a telehealth that, you know, you can use your own language, that using first visit to doctors actually making calls, telephone calls instead of visiting, then you know what? You don't have to spend money. That's gonna just insurance companies paying, and it's not gonna use the deductibles. A lot of different issues, because since I'm on Ways and Means Committee, 70% of the policy has been decided in the Ways and Means Committee. So you know what, I'm working really hard, and I hear from the business people that how hard it is. So you know, try to help them, and try to help not just Vietnamese American community but my constituents. Dạ, thưa quý vị, bà dân biểu Michelle Steele cho biết rằng bà luôn luôn giúp đỡ cho cộng đồng Việt, và bà đã từng viết thơ đối với cho đại sứ Hoa Kỳ Napper tại Việt Nam để mà tranh đấu cho những tiếng nói tranh đấu cho nhân quyền dân chủ trong nước. Và trở lại đơn vị của bà thì bà sẽ tiếp tục bà phục vụ cho tập thể người Việt của chúng ta. Bà cũng là thành viên trong cái ủy ban chuẩn chi ngân sách, thành ra bà cho biết rằng bà sẽ tiếp tục tranh đấu để mà chúng ta không bị tăng thuế, cũng như là giúp cho các chủ của các cơ sở thương mại, bởi vì bà tin rằng bà sẽ phải có trách nhiệm, bà sẽ giúp rất nhiều cho cộng đồng Việt trong đơn vị của bà. Dạ vâng, thưa cảm ơn rất là nhiều. Thank you for coming today, and then like we run out of time so fast. So can you to honestly, I appreciate your time, and you help our community, especially like Vietnam. So thank you. Thank you so much for inviting me. And you know what? Let's work together. So make sure that our future generations are gonna have better life in this great country. Dạ, thưa tất cả quý vị, dân biểu Michelle Steele đã chia sẻ những lời cuối rằng chúng ta hãy cùng làm việc với nhau để mà cho thế hệ tương lai có tương lai tốt đẹp hơn. Dạ vâng, mời dân biểu Chí Tạ gửi lời chào và please. Dạ, chúng tôi xin cảm ơn quý đài đã cho chúng tôi có cơ hội để mà chia sẻ, cũng như là rất là vinh dự được chia sẻ cùng với lại dân biểu Michelle Steele. I'm so honored to be here with Congresswoman Michelle Steele, a really good friend of mine and a reg public servant. Assemblyman Thai has been doing great job, and come on. Thank you for coming today. Cảm ơn quý vị, và mời quý vị xem những chương trình kế tiếp của đài IBC.